Đấy hôm mai bong ổn nè nó mình được còn sát mà cu gì đấy anh cu đôi rót đầu nhá nó bông chỉ cu chỉ cầm rong trên sân bạc tặng tư sana ca cu bao nhiêu những ở này complete thích subscribe không bong ổn cho con là con săn những chất hơi ấy con bóng bóng này bạn chui tu sân á complete thích subscribe những lúc con đăng hòn con mong bóng đừng xàm xàn thế vừa tùm riêng cô đáy bạn hay dừng phát bích bị rơi với em tiết con mong